Đầu tiên phải chào khán giả trước các bạn. Hey, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Khanh Đoan. Hôm nay mình sẽ làm một clip là quay về thiên nhiên và một cách rất bí ẩn. Và mình không biết. Chúng ta cùng nhau quay nào. Và phó đại diện đang quay. Xin chào tất cả các bạn. Bây giờ mình sẽ quay video clip về thiên nhiên nha. Ủa sao tối dữ vậy? Nên vậy ra tương nghĩa tối hơn. Rồi, mở chiếc xíu thôi. Bây giờ mình quay thôi. Đi thôi. Đi thôi. Không mở. Trời ơi. Nắng quá các bạn. Nắng quá, nóng quá, nắng quá. Anh mình đó. Trời ơi, nóng quá các bạn ơi. Không thể là quay được rồi. Đó. Các bạn nhìn nè. Vậy thôi bây giờ mình suggest một ở trên này. Ok. Vậy thôi, bây giờ mình Ê, nhớ là cái này nó ướt á, nó có khô không ta? có Có khô hả? bằng cái sợi mà khô mà. Mà Đó, ok các bạn. Lần này mình sẽ chơi Liên Minh huyền thoại bằng một chiếc điện thoại tên là Samsung Galaxy S7. Ok, em sẽ làm trò chơi nè. Vô thôi. Ok, bây giờ mình sẽ chọn một vị tướng có tên là Latania, và vị tướng tiếp theo là và người bên kia là người sẽ chọn Motos. Chúng ta cùng chơi nào. Yeah. Boom. Một pha Motos đang chuẩn bị đánh và mana cái lực Motos đã làm cho Violet gần rất rất lâu nha. Motos làm gì đó. Motos đang quấn Violet và Violet đã chiến thắng chưa? Không, Violet đã thua. Motos trong cái này đã hoàn thành 1, 2, 3. Mình sẽ chơi luôn nha. Người chiến đánh đã mình, cuối cùng mình chiến đánh rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu các bạn thấy thích thì hãy cho mình một like và một subscribe để mình có động lực làm thêm nha.